Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay Bình Sơn vừa về một cái lô máy cắt cỏ mới. Hôm nay là ngày mùng 10 tháng 10 năm 2017. Tôi vừa về một lô máy cắt cỏ. Bạn có thể thấy nhiều gì. Hàng này là hàng bãi rất là nhiều. Thì lô này về rất là nhiều loại như là Mitsu này, Comat G2K, các bạn thấy không? Mitsu TL rất là nhiều TL, hơn trăm con TL cơ. Đây các bạn thấy nguyên TL luôn. Áo hồ một quẩy. Đây là Komatsu 23, các bạn thấy không? Komatsu 23. Rồi là Manju nhỏ, Manju lớn đều có hết. Komatsu. Chỗ này là gần 400 con. Gần 400 con. Thoải mái cho chúng ta thỏa sức lựa chọn. Hàng Nhật nội địa thì các bạn không phải nghĩ rồi, chạy rất là ổn định với cả so với mức giá tiền của nó. Giá chỉ ngang một chiếc máy cắt cỏ tàu thôi, nhưng mà chất lượng thì tàu chạy không thể nào lại được với máy Nhật nội địa này. Đôi khi một số cái hàng mới trên thị trường hiện nay nó chỉ là hàng Nhật sản xuất tại nước thứ ba thôi. Như Mitsu TU ấy, nó chỉ là hàng sản xuất tại Trung Quốc thôi chứ không phải là sản xuất tại Nhật đâu. Đó, còn những cái dòng TL sản xuất tại Nhật luôn các bạn, chạy cực kỳ đẳng cấp. Kể cả Manju G2K, có mắt G2K máy rất là lớn. Phía trong dưới giá cũng vừa phải, em dịu. Con này lai chế ngang chạy thì cũng bốc khỏi nói luôn. Rất là nhiều các bạn ạ. Tôi trung bình một tháng về 3 hoặc là 3 hoặc 4 lần. Lần tùy số lượng. Ít thì cũng phải gần 200. Nhiều thì 500, 600 một lần về ấy. Tôi bán cực kỳ nhiều nên các bạn hoàn toàn có thể yên tâm được với chất lượng, như tôi có thể truyền cho các bạn những mặt hàng chất lượng nhất. Com 23. Các bạn có thể biết là trong cái thời điểm hiện nay ấy, thì là hàng bãi họ đang do chính sách thân tàu nên là hàng bãi họ đang cấm nhập rất là nhiều. Mặc dù chất lượng rất là tốt, rất là tốt so với giá thành. Chính phủ đang ngăn chặn rất là nhiều nên là những cái dòng máy hệ như G2K này, Mitsu này thực sự là rất là khó mua. Có tại Bình Sơn rồi chúng tôi mới có thể mua được này. Vâng. Các bạn vui lòng like và subscribe kênh YouTube của chúng tôi liên tục cập nhật những cái hình ảnh mới nhất, những cái video mới nhất về sản phẩm máy móc để cho các bạn có thể tham khảo và theo dõi, cũng như là tư vấn các bạn có thể lựa chọn những cái sản phẩm tốt nhất cho các bạn. Các bạn vui lòng like và subscribe kênh YouTube của Điện Máy Bình Sơn. Nếu các bạn muốn mua hàng thì các bạn vui lòng liên hệ số điện thoại 0961 349 345 hoặc truy cập website điện máy bình sơn.vn. Ok. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.